Phật rằng lời nói rất không, ta vừa muốn nói con cùng mọi theo. Kẻ nam tử thì hiểu nam nữ, cùng quốc vương thái tử đại thần, tam công tể tướng ba quan, cùng hoàng lệ tứ hoàng dân cõi trần. Như vậy muôn đền hưởng cha mẹ, hiện tại cùng đất thế tình thâm, đến rằm ta. Mùa Vũ Lan đến thì nhắc nhở cho tất cả những người con Phật nhớ về công ơn thiên thần giáo dục của mẹ cha, đồng thời cũng nhớ đến nguồn cội của ông bà tổ tiên, cô chú thân bằng thế tục tất cả. Ngoài ra chúng ta còn nhớ đến tổ tiên, cái người chủ nên đất nước Việt Nam này, và cũng nhớ đến những người đã ra công gìn giữ đất nước Việt Nam tương tự đến ngày hôm nay. Rồi ngoài ra chúng ta còn nhớ ơn đến thăng bằng những người bạn của chúng ta từng làm những làm những sống chúng ta công điện ghi nhớ, đó là bản phận của người Phật tử. Còn phải nhớ đến ơn của Tam Bảo, đó là suối nguồn của từ bi và suối nguồn của tâm linh. Có mấy câu thơ này nó là cái nội dung cái chúng tôi làm hôm nay. Xuân qua hạ mãn thu về, Vu Lan là đến trên quê hương mình, gửi nhớ thương bao thân tình, ơn cha nghĩa mẹ sinh thành dạy công, tổ tiên gầy dựng non sông, ơn người gìn giữ hết lòng đảm đau, ơn thầy tổ nghĩa sống làng, nét son thân ái nên thân trọng vị, bảo tồn nét đẹp hương quê, bảo ăn bảo hiếu hướng về tổ tông. Ông bà cô chú ghi lòng thân bằng quyến thuộc cùng trong cội nguồn, người Phật tử hằng nhớ luôn thăm ăn Tam Bảo suối nguồn từ bi. Vu Lan hậu lễ kịp thì hương hoa thời quả trang y cúng dường, nguyện cầu chư Phật mười phương đổ cho vong giả trên đường siêu thang. Người tại thế biết ăn năn quay về nương tựa pháp tăng sửa mình, muốn cho đời được an bình hiếu tâm vi tạc nghĩa tình không quên, vẫn lòng thành để báo đề quý y Tam Bảo nhất ngày ngàn năm. Quý vị, chúng ta quý y Tam Bảo là cái niềm tin trọng vẹn để mỗi góc đền thăm ăn của cha mẹ, cũng như thăm ăn của tất cả những người đã phát thành chúng ta đây, con người có nhân cách, có đạo đức, có sống có ý nghĩa trong cuộc đời. Hôm nay là ngày Vu Lan, thầy còn chúc cho tất cả quý Phật tử đã về đây với tâm thành tri ân Tam Bảo, và cũng vì cái lẽ đó mà chúng ta gửi trọn vẹn niềm tin của mình vào Tam Bảo, và nhờ sức cứu nguyện của chư tăng qua tinh thần cầu nguyện từ Phật mười phương cho tất cả quý Phật tử đã thân tâm được an lạc và đặt bệnh tiêu đề qua tất cả những cái khổ não của cuộc đời, để mà sống an vui trong niềm tin đạo Phật. Đừng quên.
tử diệu sanh. Phật tử diệu xuân, Phật tử diệu thành. Phật tử diệu trung, Phật tử diệu lạc. Cô Tám Keo và Phật tử Quảng Huy. Phật tử thì mẹ mẹ con có ra không? Dạ, mẹ đó mẹ. Dạ mẹ con đi chùa, mẹ cũng đi đến quán lên trên chùa trên. Như tôi vào đây. Và Phật tử Hoàng Thành. Còn quý Phật tử nào mà không có tên trong danh sách chúng tôi vừa đọc mà có tâm nguyện dân cúng dường Tam Bảo thì chúng ta cũng tiến lên được bảo điện. Chúc gặp thầy. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Đại Hiếu Mục Kiền Liên Bồ Tát. Trong không khí trang nghiêm của buổi lễ, với niềm xúc cảm vô bờ, con xin kính dâng lên chư tôn đức và các Phật tử tôi dòng cảm niệm về những đấng sanh thành trong ngày Vu Lan. Kính bạch chư tôn đức, kính thưa quý vị, tháng bảy lại về, mùa báo hiếu lại đến. Không gian buồn của những ngày cuối thu làm cho con người Phật tử cảm thấy xót lòng. Khi nghĩ về mẹ, về cha nhiều đời và mẹ cha hiện tại, Vu Lan hai tiếng nghe thật thân thuộc. Vậy mà khi nghe ai đó nhắc đến, chúng ta lại bồi hồi xúc động. Mẹ, tiếng gọi thiêng liêng ấy luôn làm con người suy nghĩ thật nhiều. Phải chăng trong trái tim của mỗi con người, mẹ luôn là hình ảnh đẹp nhất? Mẹ là quê hương, mẹ là dòng suối hồ, mẹ là nghĩa đốt nghĩa lo, là bóng mát giữa trưa hè. Mẹ là tất cả và là tất cả. Tình thương của mẹ dành cho con như nước trong nguồn, không bao giờ cạn kiệt. Suốt cả cuộc đời mẹ chỉ biết sống, biết hy sinh cho hạnh phúc của con. Lòng mẹ bao la như biển Thái Bình, có câu ca như thế: nếu biển Thái Bình mênh mông nước cho thế gian, thì lòng của mẹ cũng mênh mông tình cho con trẻ. Kể sao hết công ơn sinh dưỡng của mẹ, công lao dạy dỗ của cha, 9 tháng cô tháng mẹ phải chịu bao vất vả, 3 năm bú mớm mẹ tiều tụy 4 ngày. Khi con chào đời, thank you.
Sáng